tay chưa sạch đâu, có ăn được cái gì hết á. Cái gì rửa tay rồi hả? Đâu có, đâu có. Ê, để tay sạch á. Ê Bi, gọn gàng cái nắp lại coi. Trời ơi coi em kìa. Ăn đi. Rồi con cứ để vậy đi, rồi con ăn cái này vậy đó là. Lên con thích điều đồ Phật nữa hả? Đó, vậy là ba chị em mãn nguyện rồi ha. Cái hộp này nó lừa đảo. Sao lừa đảo? Ngon không? Là em xíu này em cho ba hộp luôn. Em 2 hộp bạn ăn nha. Có biết ai mang quà về cho các con ăn không? Chị thì nói gì với bác nào? Hai lớp hả? Ừ, nhưng mà hai lớp như nhau hết đó con. Cái gì? Con tưởng là nó lừa đảo, nó ghi trên bao nhiều lắm rồi. Chị sẽ đi cho em cái khăn giấy lau tay. Mẹ em ăn sô cô la tiếp đi rồi lau tay sau. Em rửa đi. Nó lừa đảo cho thấy bác, trời ơi. Đó, phải đúng chứ. Đúng rồi nè, đủ cho mình. Sô-cô-la. Để cho mọi người xem sô-cô-la của mình. Không ngon. Trời ơi. Sô-cô-la ngon. Sô-cô-la. Ăn cũng đi. Ăn là bánh gì ngon. Ở đây có những Rồi, cái này ngồi yên một chỗ đi thấy con đã. Ngồi đó thấy con. Ngồi xuống, đứng lên là không thấy cái đầu.
thiếu tâm hồn của bố. Rồi giấy chuyển. Sốt đệm thôi. Cái này nó chỉ muốn sốt đệm, rất là dễ thọc. Rất là dễ gỡ. Cái gì nó ra thật dễ dàng.